Bạn muốn dùng AI cho công việc nhưng phân vân ChatGPT hay Claude, cả hai đều nổi tiếng, đều có gói trả phí 20 đô. Video này không bênh bên nào, mình sẽ so sánh thật lòng mỗi bên mạnh ở đâu, hợp với việc gì và quan trọng với người ở Việt Nam, trả tiền thế nào cho gọn mà có khi còn chẳng cần trả. Tin vui trước đã, cả ChatGPT lẫn Claude đều có bản miễn phí dùng được cật, không phải bản nếm thử. Hỏi đáp, viết lách, tóm tắt, bản free lo được phần lớn. Thậm chí giờ, Cloud bản miễn phí còn nối được Gmail, Google Calendar và Drive, thứ mà trước đây phải trả phí mới có. Giới hạn của bản free thường chỉ là số tin nhắn mỗi ngày và việc dùng các mô hình mạnh nhất đủ cho người mới, hơi chật với ai dùng cả ngày. Nên lời khuyên đầu tiên, cứ bắt đầu bằng bản free của cả hai, dùng vài hôm xem hợp tay bên nào. Chỉ trả tiền khi bạn chạm trần hoặc khi cần một tính năng riêng. Khi cần trả phí, đây là giá ở Việt Nam. Rẻ nhất là ChatGPT Go, khoảng 5 đô, tầm 125.000 đồng một tháng, hợp nếu bạn chỉ cần hỏi đáp nhiều hơn bản free. Lên một bậc là gói 20 đô, khoảng 500.000 mỗi tháng. Bên OpenAI gọi là ChatGPT Plus, bên Anthropic gọi là Claude Pro, cùng giá. Cả ba gói đều thanh toán được qua App Store hoặc Google Play, bằng thẻ Visa hay Mastercard của ngân hàng trong nước, khỏi cần thẻ nước ngoài. Giờ nói thẳng từng bên, bắt đầu với Claude. Claude mạnh nhất ở việc giấy tờ. Một, nó đọc tài liệu rất dài, cả hợp đồng hay báo cáo mấy chục trang mà không quên đoạn đầu. 2. Nó có artifacts. Thay vì trả lời một cục chữ, nó dựng ra một tài liệu, một bảng hay một biểu mẫu gọn gàng bên cạnh để bạn chỉnh và lưu. 3. Nó nối thẳng vào Gmail, lịch và Drive như mấy tập trước mình đã chỉ. Và 4. Nó cẩn thận, mặc định chỉ đọc, chỉ tạo thư nháp chứ không tự gửi, và bạn duyệt từng quyền. Ví dụ thực tế, bạn quăng vào một file hợp đồng 20 trang rồi hỏi: có điều khoản nào bất lợi không? Hạn thanh toán là ngày nào? Claude đọc hết rồi trả lời kèm trích đoạn. Nếu việc của bạn nhiều tài liệu, email, số liệu, Claude hợp. Còn ChatGPT mạnh ở sự đa năng và quen thuộc. 1. Nói chuyện bằng giọng nói rất mượt, rảnh tay vừa đi vừa hỏi cũng được. 2. Tạo ảnh thuộc loại tốt nhất hiện nay, cần một tấm poster hay hình minh họa cho bài đăng là có ngay. 3. Hệ sinh thái rộng, kho trợ lý làm sẵn, tìm kiếm trên web, cả tạo video. Và 4. Nó phổ biến nhất, nhiều người quen tay rồi nên dễ bắt đầu. Ví dụ, đang bận tay, bạn bật chế độ giọng nói và bảo soạn giúp tin nhắn xin nghỉ phép lịch sự. Nó đọc cho bạn nghe rồi sửa qua lại bằng lời, khỏi cần gõ. Nếu bạn cần một trợ lý đa năng, làm nhiều về hình ảnh và nội dung, ChatGPT hợp. Lý thuyết vậy đủ rồi, mình thử thật. Cùng một câu lệnh, tóm tắt một đoạn thông báo thành mấy ý chính, gõ y hệt vào cả hai. Bên trái là Claude, bên phải là ChatGPT. Và bạn thấy đấy, cả hai trả lời nhanh, đúng ý, gần như ngang nhau. Đây mới là điều quan trọng. Với những việc phổ thông hàng ngày, đừng tin lời ai chê bên kia dở. Khác biệt thật sự nằm ở việc chuyên sâu và ở chuyện nối công cụ. Ví dụ, muốn AI đọc Gmail hay lịch giúp mình thì bên ChatGPT phải lên gói Plus mới làm được. Đó là chuyện của gói trả phí, chứ không phải của một câu tóm tắt đơn giản. Trước khi chốt, một lưu ý quan trọng cho người đi làm. Dù chọn bên nào, đừng dán dữ liệu nhạy cảm của công ty, mật khẩu, thông tin khách hàng, số liệu mật vào ô chat một cách vô tư. Tin tốt là cả ChatGPT lẫn Claude đều cho bạn tắt việc dùng dữ liệu của mình để huấn luyện ngay trong phần cài đặt. Bật nó lên và vẫn giữ cảnh giác với những gì thật sự nhạy cảm. Để bạn khỏi phải nhớ, mình gom thành một bảng. Việc nào, AI nào, tải được trong phần mô tả. Tóm tắt hay phân tích tài liệu, hợp đồng dài, chọn Claude. Cần một trợ lý nối Gmail, lịch, Drive. Claude dùng được cả bản free hoặc ChatGPT bản Plus. Tạo ảnh, poster, minh họa, ChatGPT. Làm việc bằng giọng nói, cũng ChatGPT. Hỏi đáp nhanh mà ngân sách eo hẹp, ChatGPT Go. Việc nhạy cảm cần cẩn thận từng bước, Claude. Còn soạn email hay phân tích bảng số thì bên nào cũng làm tốt. Vậy chốt lại nên chọn sao? Bước 1, dùng bản free của cả hai vài hôm. Bước 2, nếu quyết trả tiền, chọn theo việc chính của bạn theo bảng vừa rồi, đừng trả cho cái mình ít dùng. Bước 3, về ngân sách. Ít tiền nhất thì ChatGPT Go 125.000, nhưng nhớ, Go không nối được Gmail hay lịch, muốn nối phải lên Plus.
Còn nếu thứ bạn cần là một trợ lý đọc được email và lịch của mình thì Claude là đường rẻ nhất vì bản free đã nối được. Tất cả đều trả qua App Store hay Google Play bằng thẻ nội địa. Tóm lại, không có AI nào tốt nhất cho tất cả mọi người, chỉ có cái hợp với công việc của bạn. Thực tế, nhiều người dùng cả hai, Claude cho giấy tờ, ChatGPT cho hình ảnh và giọng nói. Bảng việc nào, AI nào nằm trong phần mô tả, tải về dùng dần. Nếu thấy hữu ích, để lại comment bạn làm ngành gì, mình sẽ làm một video chọn AI riêng cho ngành đó. Cảm ơn các bạn đã xem, hẹn gặp lại.